Mình sống lại về năm 6 tuổi. Đầu tiên là chạy thẳng đến đám cưới nhà trưởng thôn. Khóc hoa lên, mọi người mau cứu cô Liễu Như Yên đi ạ. Bố mình lột quần cô ấy ra đánh rồi. Cô ấy cứ van xin mãi, nhưng bố mình không chịu buông tha. Thế là cả làng xôn xao hẳn lên, đồng loạt chạy ùa về nhà mình. Bà nội thấy vậy hoảng lắm, đừng tin lời con nít nói bậy, chẳng có chuyện gì đâu, quay về đi. Nhưng ai thèm nghe, cứ thích xem náo nhiệt, xô vào sân nhà mình luôn. Mấy anh chàng độc thân thì hào hứng lắm, tháo luôn cửa nhà mình ra. Chẳng mấy chốc, bố mình với cô Liễu Như Yên bị cả làng vây xem. Bố mình bị lột sạch, xấu hổ không chịu nổi. Đúng lúc đó, mẹ mình lao ra từ đám đông, túm tóc cô Liễu Như Yên, kéo cô ấy ra giữa sân. Mẹ mình vốn nổi tiếng là hiền thục, bao năm nay chưa từng to tiếng với ai. Nhưng giờ mẹ như hóa điên, tát cô Liễu Như Yên tận 8 cái. Mẹ của Liễu Như Yên thấy vậy, vội chạy lên can mẹ mình. Nhưng mẹ mình thẳng tay đánh luôn cả hai. Cuối cùng, dân làng chịu không nổi nữa, mới kéo mẹ mình ra. Lúc này, bố mình lôi ra sân, bị mọi người giữ chặt. Bà nội vốn thương con, định lao lên banh bố mình, nhưng bà nổi tiếng là người đanh đá. Bình thường cũng chẳng ít lần gây thù chuốc oán, hàng xóm nhân cơ hội châm chọc bà. Con trai mình làm chuyện này, còn banh được gì nữa chứ? Trên không ra gì thì dưới cũng hỏng thôi. Thấy tình hình nghiêng hẳn một phía, bà nội vội chỉ tay vào Liễu Như Yên hét lên, chắc chắn là con nhỏ này dụ dỗ con trai tao. Trưởng thôn, xử nó đi. Nghe bà nói vậy, có người phản bác ngay. Con trai bà ép con gái nhà tôi, chúng tôi còn định kiện nó đây. Xử nó thế nào cho hả dạ đây? Bà nội nghe xong tức xịt khói, lao vào cãi lộn tay đôi với họ. Lúc này, mẹ mình đã bình tĩnh lại. Mẹ ôm chặt mình, khóc nức nở không ngừng. Thấy vậy, mình nảy ra một ý nghĩ, làm máu nóng sôi lên. Sau đó, trưởng thôn sai người đưa bố mình đi, còn Liễu Như Yên thì bị cô chủ nhiệm phụ nữ dẫn về ủy ban. Đám đông xem náo nhiệt cũng tản dần. Màn kịch này tạm thời khép lại, nhưng mình biết, gia đình mình từ nay sẽ chẳng còn yên bình. Đến tối, mẹ vẫn ôm mình không buông. Mình bèn hỏi câu hỏi đó. Mẹ còn nhớ nhà máy may hồng hồ điệp không? Vừa dứt lời, mẹ nhìn mình không tin nổi. Mình bật khóc nức nở. Mẹ ơi, con cũng như mẹ. Con cũng sống lại đấy. Quả nhiên, mẹ mình cũng vậy. Mẹ cũng sống lại nên mới khác thường như vậy. Hành động mạnh mẽ, dạy cho Liễu Như Yên và mẹ cô ấy một bài học. Sau đó, mình và mẹ ngồi kể lại chuyện kiếp trước, rồi lập ra một kế hoạch. Kiếp này, có oan báo oan, cờ thù báo thù. Sáng hôm sau, mẹ chẳng dậy sớm nấu cơm như mọi khi, mà cùng mình ngủ nướng một giấc thật đã. Bà nội tức quá đập cửa, đồ lười biếng. Không dậy nấu cơm à? Muốn tao đói chết hả? Thấy chúng mình không thèm trả lời, bà nội lấy hẳn cái búa đập hỏng cửa phòng, xông thẳng vào, nhưng mẹ mình đâu phải dạng vừa. Mắng luôn, muốn ăn thì tự làm, không thì nhịn đi. Bà nội vốn quen thói làm cao. Bị mắng xong ngớ người ra. Đến khi tỉnh lại, bà chạy ra sân khóc lóc om sòm. Ôi đời tôi khổ quá mà. Cưới phải con dâu chẳng ra gì, ngày nào cũng hành tôi. Ông ơi, tôi không sống nổi nữa. Tôi đi tìm ông đây. Mẹ mình kệ bà, đi thẳng vào bếp, nướng cho mình cái bánh trứng thơm lừng. Thế là mình cầm bánh trứng ngồi xổm trước cửa, cùng hàng xóm xem bà nội lăn lộn dưới đất. Bà nội tức quá hét lên, đồ con bé vô dụng. Sao chổi nhà mày? Bà lao tới giật phát cái bánh trứng của mình. Nhưng thế lại đúng ý mình. MNH khóc thật to, ngày nào bà cũng mắng cháu là đồ vô dụng. Nhưng bà cũng là con gái đấy thôi. Thế thì bà cũng vô dụng à? Cháu còn bố mẹ đầy đủ. Còn bố mẹ bà chết hết rồi. Ông nội cũng đi luôn. Thế bà mới là sao chổi đấy. Lời mình nói làm hàng xóm cười rộn ràng. Ai cũng khen mình lanh lợi. Bà nội bị mình chặn họng, cứng họng luôn. Mình nhân cơ hội đổ thêm dầu. Hôm qua bố cháu đánh cô Liễu Như Yên, giờ còn bị nhốt ở nhà trưởng thôn kia. Bà nội sao còn tâm trí ngồi đây ăn uống vậy? Vốn dĩ cả làng đã mong chờ xem trò cười của bố và Liễu Như Yên, giờ càng hào hứng hơn. Bà nội tức tốc chạy đến ủy ban thôn. Theo luật thời đó,
bố mình và Liễu Như Yên có thể bị kết tội lưu manh mà đi tù. Thế là bà nội hoảng loạn. Bắt đầu cãi là Liễu Như Yên dụ dỗ bố mình. Bố mình mới là người bị hại, còn Liễu Như Yên tức giận tố bố mình mê sắc mà làm bậy. Cô ấy yếu ớt chẳng chống cự nổi, mới là nạn nhân chính gốc. Thấy hai người cắn xé nhau như vậy, mình cười thầm trong bụng. Thật ra, Liễu Như Yên và bố mình là thanh mai trúc mã, đã định cưới nhau từ trước. Nhưng trước đám cưới, bà nội đi xem bói. Thầy nói Liễu Như Yên khắc chồng. Thế là bà nhất quyết phản đối. Bố mình đành cưới mẹ mình. Cờ nờ Liễu Như Yên thì lấy chồng xa. Sau này, Liễu Như Yên quả nhiên mất chồng. Nhưng không cam lòng ở vậy, về nhà mẹ đẻ rồi nối lại tình xưa với bố mình. Lúc ấy, bố mình đã làm cai thầu, kiếm được ít tiền. Mẹ mình thì lo giặt giũ, nấu ăn cho thợ. Bận rộn tối ngày, nên chẳng hay biết bố lén lút qua lại. Thế là họ cứ dây dưa đến hôm nay, càng ngày càng quá đáng, để rồi ra nông nỗi này. Giờ hai người vẫn đang cãi nhau. Trưởng thôn đến hỏi mẹ mình, Tố Vân à, chuyện này giải quyết sao đây? Trưởng thôn là anh họ xa của mẹ, cũng là người mai mối cho bố mẹ mình. Giờ xảy ra chuyện, ông cũng thấy khó xử, nhưng chưa kịp để mẹ trả lời. Bà nội đã khuyên ngay, chuyện xấu không nên để lộ ra ngoài. Tố Vân à, là con nhỏ kia dụ dỗ, chồng con ấy mà, cơ ông tha thứ cho nó đi. Vợ trưởng thôn cũng khuyên, đúng đấy, vì con cái mà, bỏ qua đi thôi. Mình cũng hùa theo, đúng rồi ạ, vì con cái mà bỏ qua đi. Mẹ mình ngạc nhiên lắm, không hiểu mình định làm gì. Còn mình thì cười ngây thơ. Cô Như Yên còn mang trong bụng một em bé nữa, là em trai nhỏ xinh đấy ạ. Cả làng nghe xong sững sờ luôn. Nhưng mình nói đúng sự thật. Năm bì kiếp trước, chính đứa bé này đã hại mình thê thảm. Cậu bé đó mắc hội chứng đâu. Bố mình dồn hết tiền chữa cho nó mà vẫn thiếu. Nờ Liễu Như Yên liên lạc với một kẻ buôn người, bí mật bán mình đi, mà bà nội cũng chẳng ngăn cản. Vì bà cần tiền cứu cháu trai quý giá của bà. Để chứng minh lời mình, bác sĩ trạm y tế thôn bắt mạch cho Liễu Như Yên ngay tại chỗ. Quả nhiên, cô ấy đã mang thai hơn 2 tháng. Mẹ mình nghe xong nổi điên lên. Tôi không tha thứ cho họ đâu. Tôi muốn ly hôn. Theo sổ sách ghi lại, tài sản chung của bố mẹ mình có 12.000 đồng. Dân làng nghe mà kinh ngạc. Vì thời đó, nhà nào có chục ngàn đã hiếm lắm rồi. Mẹ mình đưa ra điều kiện, Tiểu Cúc đi với mẹ. Mẹ lấy 10.000 đồng. Bà nội nhất quyết không chịu. Mẹ mình cảnh cáo bà, vậy mẹ sẽ lên trấn kiện con trai bà tội trùng hôn. Để bà già này ôm tiền sống cô đơn đến cuối đời đi. Sợ xảy ra xung đột, trưởng thôn vội khuyên chúng mình bình tĩnh lại. Đợi vài ngày nữa rồi trả lời tôi sau nhé. Về đến nhà, bố mình giận mình vì làm bố mất mặt trước cả làng. Bố cầm đòn gánh định đánh mình, vừa đánh vừa hét lên muốn xử cả mình lẫn mẹ. Mẹ mình tức quá, vớ ngay cái rìu đè bà nội xuống đất. Bà nội hoảng loạn hét, đồ trời đánh. Mày định làm gì? Bà già kia. Y mở miệng ngay cho tôi, rồi mẹ giơ rìu lên với bố mình. Mày mà dám động vào Tiểu Cúc một cái, tao lấy mạng cả mày lẫn mẹ mày. Bố mình không tin, siết chặt đòn gánh lao vào mẹ. Cái rìu của mẹ vô tình làm rét mặt bà nội. Bà sợ quá hét lên với bố, ly thì ly đi. Dù sao Như Yên cũng có thai rồi, để Triệu Tố Vân dẫn cái đồ vô dụng đó cút đi. Nói xong, bà còn mỉa mai mẹ mình. Triệu Tố Vân, mày dẫn theo cái đồ vô dụng, coi chừng chẳng ai thèm lấy mày đâu. Cẩn thận sau này, không có con trai lo cho mày lúc về già. Nghe vậy, mình bước tới trước mặt bà nội. Bà ơi, không phải cậu bé nào cũng nối dõi được đâu. Như mấy người ngốc thì chịu thôi. Bà nội ngẩn ra, rồi quay sang chửi mình té tát. Nhưng mình chẳng thèm để ý, vì ngay bà khóc còn dài lắm. Thế là bố mẹ mình làm giấy ly hôn. Mẹ được chia 10.000 đồng. Nhưng vừa ra khỏi làng, chúng mình gặp ngay bà ngoại và nhà cậu. Cậu cả mỉa mai mẹ mình. Tố Vân, nghe nói mày ly hôn được chia kha khá tiền, đàn bà con gái giữ nhiều tiền làm gì? Đưa hết cho tao đi. Nhưng mẹ mình kiên quyết không đưa, thế là cậu định giật luôn. Thấy tiền sắp không giữ được, mình vội ôm lấy bà ngoại. Số tiền này mẹ cháu dùng để làm ăn. Mẹ có mối quan hệ ở thành phố, có thể nhận thầu công trình,
Mỗi năm kiếm cả 100.000 không khó đâu. Rồi sẽ đón cả nhà lên thành phố sống sung sướng. Có được không ạ? Mẹ mình cũng hứa với bà ngoại, mẹ yên tâm, khi nào con có tiền, con sẽ đón cả nhà lên thành phố. Chăm sóc mọi người thật tốt, bà ngoại nghe xong mới chịu, để mẹ con mình đi. Sau đó, chúng mình lên thành phố thuê một căn nhà nhỏ, dựa vào mối quan hệ mẹ tích lũy từ công trường, lập ra một đội thi công. Mẹ còn cố tình giành việc của bố mình. Bố tức đến nghiến răng, mà chẳng làm gì được. Đội thi công dần mở rộng quy mô, thành lập hẳn công ty bất động sản. Nhưng hôm đó tan học, bố mình chặn đường mình. Tiểu Cúc, con giúp bố khuyên mẹ. Quay lại với bố nhé.